Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần TV và cuộc sống ở Nhật. Hôm nay thì mình lại tiếp tục đi ra ngoài vườn để mà thu hoạch cho mọi người. Và sau khi thu hoạch xong thì Quỳnh sẽ chia sẻ cho mọi người cái cách để mà mình tỉa cây cà pháo cũng như cây cà tím sao cho cái cây nó mạnh và nó ra được nhiều trái nha. Thôi bây giờ mình sẽ bắt đầu mình đi thu hoạch trước một vòng nha mọi người. Quỳnh sẽ để rổ lên đây và mình sẽ hái, cũng như thường lệ là mình sẽ đi hái từ ở trong mình đi hái ra. Bên đây có không? Bên đây không thấy gì. Ở trong này hết rồi ha. Rồi qua bên đây. Dâu bây giờ thì trời bắt đầu nó vô nóng rồi đó mọi người. Cho nên nó ra cũng không có còn được nhiều nữa. Rồi tới bên đây. Bên đây có một trái nè. Đó, ngon chưa mọi người ơi. Đó. Ở trên đây thì là có cái cây chong chong. Quỳnh để gió nó quay gì dễ thương đẹp ha. Đó, ở dưới đây thì được 2 trái nha mọi người. Ngon ha. Rồi mình sẽ hái cái trái dưới đây. Ngon quá. Trời ơi, trái này nó ngon mọi người, nó đỏ hết phần nửa bên đây nè, còn bên đây hơi trắng thôi. Nhưng mà mình để một chút nữa là nó cũng đỏ à. Rồi mình sẽ đi qua tới bên đây. Đây. Hôm nay là mình nhìn là mình thấy liền luôn. Đó, đây nữa nè. Đó, đã chưa mọi người. Bên đây có. Bên đây có một trái nhỏ xíu mà nó đỏ rồi, Quỳnh hái luôn nha. Tiếp bên này. Bên đây thì có 2 trái nè. Một trái thì hôm bữa nó bị sót lại, chứ mọi người nói Quỳnh đó là mọi người thấy mà tại sao Quỳnh bỏ đi luôn. Quỳnh không thấy mọi người ơi. Mình đứng cao cao lên vậy mới dễ quay cho mọi người xem là đó. Ở đây một trái nè. Ở đây thì trái hường hường mình để lên đi ha. Đó. Có một trái này ngon chưa mọi người ơi. Rớt dưới đất rồi mọi người. Nó không sao. Còn ăn được. Trong đây có trái nào không? Cầm bị rớt rồi. Bên này nha. Ở đây thì có là một trái nè. Đó. Ở đây thì có trái nè. Đây. Và đây là cái rổ dâu tây mà Quỳnh với mọi người mới vừa đi hái xong. Hôm nay thì có vẻ mình hái được nhiều hơn mỗi ngày nha mọi người. Chậu đây Quỳnh trồng mấy cái cây với là một mớ đồ Quỳnh mới mua chưa làm đó mọi người. Đây, mình sẽ để qua đây một chút nha. Quỳnh lấy cái rổ xong bây giờ mình sẽ đi hái đợt đậu Hòa Lan. Đậu Hòa Lan này là đậu Hòa Lan đợt cuối luôn nha mọi người. Đó, mới có mấy ngày mọi người thấy không? Nó ra rất là nhanh luôn. Nó nóng đó cho nên nó ra rất là nhanh luôn. Và nó sâu cũng rất là nhiều luôn mọi người. Coi nè. Sâu nè. Nó ăn cái trái Quỳnh nè mọi người. Tan nát cái trái hết. Rồi mấy con này nó phá khủng khiếp mọi người. Coi như hôm nay Quỳnh hái đợt này là đợt cuối luôn đó. Mấy cái trái sâu sâu này á thì mình ăn cũng được mà mình không ăn cũng được nha mọi người. Mà thường mấy cái trái sâu sâu này á, là những cái trái ngon á, là mà có con sâu nó mới ăn nha mọi người. Những trái dở dở là nó không có ăn nha. Trời ơi sâu chứ. Với lại mấy con côn trùng thật sự thì nó cũng rất là khôn chứ nó không có ngu nha mọi người. Trái ngon không á. Mình mà ăn á, là mình phải ăn trước nó. Chứ không là nó lựa đồ ngon nó xử trước mình không. Đó, ngày hôm bữa mình nói với mọi người nó ăn, và nó ăn nửa trái thì không đó mọi người. Nên mình sẽ hái cho hết luôn nha. Rồi Quỳnh dẹp cái vàng này luôn. Và chỗ này á thì là Quỳnh sẽ để đồ để mà Quỳnh trồng bầu á mọi người. Hôm bữa Quỳnh gieo cây bầu Quỳnh quay cho mọi người xem á. Cây bầu của Quỳnh hôm nay thì nó cũng bự rồi. Bắt đầu là Quỳnh cho vô chậu lớn để mà Quỳnh để bầu cho nó leo lên vàng này nè. Và ngày hôm nay thì đợt cuối cùng là Quỳnh hái được một rổ như thế này là đậu Hòa Lan.
Bây giờ thì mình sẽ đi qua và mình nhổ tỏi nha. Tự nhiên cái hôm nay cái Quỳnh quên bất nhơn mọi người ơi. Quỳnh nói Quỳnh đi qua nhổ tỏi. Cái bây giờ cái Quỳnh mới nhìn thấy mấy cái chậu gì dâu tây bạch tuyết nè. Mà hôm nay á, thì nó đỏ rồi, mình phải hái nha. Mình không hái mình để vậy là nó không chín mấy trái khác á. Rồi nghe bẻ rớp rớp đã mọi người. Đó. Đó, trái nó chấm đỏ đỏ hết rồi, mình phải tranh thủ mình hái để cho những trái khác nó lớn nha. Đó. Đâu rồi, còn không? Đó, mình hái được nhiêu đây nữa nè. Là bên đây là dâu tây bạch tuyết nè. Rồi dâu tây đỏ ha. Rồi. Đây. Đây là cái đám tỏi của Quỳnh trồng từ bên nhà cũ nha mọi người. Đó, ở đây Quỳnh trồng được 4 chậu, 1 chậu, 2 chậu, 3 chậu, 4 chậu. Hy vọng là có củ để mà nhổ lên nha, để mà mình xài nha. Ở đây thì nó dướng nguyên một cái cây lá tía tô tím. Quỳnh để luôn. Rồi bây giờ thì mình sẽ nhổ thử cái củ đây nha. Ô, được củ tỏi nè mọi người ơi. Quỳnh trồng một tép mà bây giờ nó ra được một củ nè. Trời ơi, tưởng không có, ai nhà cũng có nha mọi người. Đó, củ bên đây bự hơn nè mọi người ơi. Đó, đây. Tỏi này nó dễ trồng, và cái thứ hai nữa là nó ít sâu bệnh lắm. Tiếp bên này luôn nha. Đó. Ôi, củ bự bự không nè mọi người. Nhổ luôn nha. Ây da. Trồng trong chậu nó hơi bị cứng đó mọi người. Quỳnh sợ cái màn hình điện thoại nó rung á, cho nên thôi để Quỳnh cầm cái máy Quỳnh quay luôn cho nó nhanh nha. Đây luôn. Trời ơi, nó dướng. Quỳnh trồng bằng chậu mà nó cũng lên nha mọi người. Cho nên á, bạn nào mà muốn trồng tỏi, trồng hành á, mình trồng chậu nó cũng lên nè. Trời ơi, củ chà bá luôn mọi người, chứ phải nhỏ đâu. Bên ấy nè, củ chà bá luôn nè. Đó, củ bự ghê không? Đó, củ bự vô mọi người. Đây, tiếp nè, đấy nè. Đó. Đây, tiếp. Đây, tiếp. Rồi. Đó. Đây là cái mớ đây là cái mớ củ tỏi mà Quỳnh mới vừa thu hoạch xong ở trong 4 chậu nha mọi người. Đây, Quỳnh quăng ra ngoài để cho nó sạch nha. Đó. Một chút nữa mình sẽ rửa sơ qua. Rồi, bây giờ thì mình sẽ nhổ tiếp là khoai tây nha. Bên đây thì Quỳnh có trồng một ít củ wasabi đó mọi người. Đây, cái lá wasabi nè. Ở đây thì nó bị sâu rồi, nhưng mà không biết sao mình ăn củ ha. Thì cái cây của Quỳnh nhìn như thế nào để mà biết mình sắp thu hoạch nha mọi người. Nó bị khô và nó rạp xuống như thế này. Và bông á, ở trên đây hôm bữa nó nở nè, nó tàn hết. Cái thứ hai nữa là lá của nó bắt đầu lấm chấm, nó bắt đầu nó tàn. Thì mình ngưng tưới nước khoảng từ là 3 đến 4 ngày cho đất nó bắt đầu nó khô lại, thì mình mới bắt đầu mình nhổ nha. Bắt đầu nhổ cái chậu đầu tiên nha. Ở phía bên đây, ở dưới chân Quỳnh nè mọi người. Chỗ này với chỗ này là Quỳnh trồng dưa gang á. Quỳnh sẽ thu hoạch hết cái phần những cái chậu vòng vòng ở đây, như là khoai tây cũng như là củ hành, để có chỗ cho mà mấy cái dây dừa này ra, dây dưa gang nó mọc nha. Không biết có củ không ta. Trồng bữa giờ ồ, mọi người thấy gì không mọi người ơi. Đây, đó, to nhỏ lẫn lộn nè mọi người. Đó, củ nè. Cái củ này của Quỳnh là nó màu tím nha. Đó, trời ơi đã chưa nè mọi người ơi. Đó. Trời ơi, nó là khoai tây tím nha. Đẹp chưa? Mọi người thấy đẹp chưa? Trời ơi, dễ thương quá mọi người. Mình phải để cho đất nó khô nha mọi người. Đất nó khô rồi á, mình nhổ lên nó mới dễ nha. Đây nè, đây là cái củ nè, củ cái nè mọi người. Củ cái mà Quỳnh trồng á. Củ cái này mình bỏ đi. Đó, ra được một mớ củ nhỏ nè. Nhưng mà bây giờ thì trời nóng rồi, mình có trồng tiếp thì nó cũng không có được nữa, tại vì lá nó cũng tàn hết rồi mọi người.
Đây là một dây ha. Chậu như thế này á, là Quỳnh trồng có 2 củ thôi nha mọi người. Rồi mình nhổ tiếp bên đây nè. Trời ơi nó cứng. Đây. Đứng lên trên chậu luôn nha. Hey. Đó không? Ồ, củ bên đây là lá khoai tây dài mọi người. Khoai tây dài màu trắng dễ thương chưa? Đó, một chậu là Quỳnh trồng 2-3 loại luôn, mọi người thấy thương chưa? Đó, dễ thương chưa bà con? Đó, nó nằm cái chùm gì nè mọi người. Đó. Nè cái chùm thấy thương chưa? Thấy thương chưa? Củ cái nè. Đó, Quỳnh trồng chậu á, mình chăm sóc cái cây này thì nó cũng không có cực nha mọi người, nó dễ lắm luôn á. Cái củ này thì cái hình dạng nó hơi lạ, nó dài dài nha. Đó. Mình sẽ lựa cái cây ra trước nha, đằng chút mình xới mình kiếm sao nha. Đó là mình ra được là một củ khoai lang hồng và khoai lang trắng, khoai lang tây hồng và khoai lang tây trắng nha. Đây luôn nha. Rồi cái bộ bên đây thấy có vẻ hơi bị cứng nha, mình cũng sẽ leo lên luôn nha mọi người. Ô, bên đây của Quỳnh nè, khoai lang tím nha, tím đỏ nè, dễ thương vậy mọi người. Đây, củ cái của Quỳnh là nó bị hư rồi mọi người thấy không? Củ giống á, nó bị hư rồi. Bên đây thì có dây thì được nhiều, có dây thì không có được nhiều nha. Không biết nó có nằm lẫn ở dưới không thì không biết nha, chút mình sẽ xới lên nha. Ô, rớt nha. Khoai màu trắng, khoai màu trắng nó nằm lẫn ở dưới mọi người, mình kéo nó bị tuột ra hết rồi. Đây nè mọi người ơi. Nó bị tuột nằm ở dưới nha, cho nên mình phải mò nhà đó nè, mọi người thấy Quỳnh xới là nó nằm ở dưới. Đây nè, bên này cũng vậy nè mọi người. Đó, nó phải là ít đâu, nhiều quá mọi người, nhiều nha, cái phải ít nha. Đó, nó nằm ở phía trong mọi người ơi, mình phải bươi nó lên. Đó. Đó. Bên đây là khoai tây màu vàng nha, khoai tây vàng. Khoai tây này thì trong siêu thị nó bán nhiều lắm mọi người. Đó. Mình rất mạnh ra quá cái nó bị xúc ra hết. Cái này là trái ca, cái củ mẹ đó. Nhiều chưa? Cầu ơi, nó bay đất đá mịt mù luôn. Đó, mọi người thấy củ nó lên nè. Vuốt vậy đó mọi người, thấy củ nó lên nè mọi người. Đó, củ nè, củ nè. Đó, củ nè. Đó, củ. Đó, củ. Một chậu về Quỳnh trồng có 2 củ nha mọi người, chứ mình không có trồng nhiều nha, mà nó lên vậy đó. Nó ra củ con nhiều. Ây da. Đó. Đây là cái củ mẹ nè. Đó, Quỳnh bỏ củ này đi. Rồi bây giờ thì Quỳnh sẽ hốt khoai tây vô nha mọi người. Đó. Đã chưa? Cái này á, khi nào mà mình ăn á, thì mình rửa, chứ mình chưa ăn thì mình để nguyên nha, chứ mình rửa thì nó sẽ dễ bị hư lắm á. Mình để khô ráo. Đó mọi người. Mỗi chậu 2 cây là tính ra là Quỳnh trồng là có 6 củ thôi đó. Mà Quỳnh được là
Một mẹt này là ăn chắc được nhiêu kilo rồi đó mọi người. Thì củ giống này thì mình có thể mua ở ngoài siêu thị nha. Còn hai á, là mình mua về á, cái mình chỉ ăn kịp nó lên mầm á, mình thấy củ nào đẹp đẹp á mình đem ra mình trồng thì nó vẫn lên nha mọi người. Nó vẫn còn dính mấy cái rễ. Người xem cái cây bông cải của Quỳnh nè, hôm bữa mới quay cho mọi người coi nhỏ xíu, hôm nay bự nè mọi người, sắp thu hoạch được rồi. Bây giờ thì mình sẽ đi tiếp qua bên đây nha, để mà mình đi hái bí ngòi. Đây là hai cây bí ngòi mà Quỳnh trồng được nha. Bên đây là bí ngòi vàng và bên đây là bí ngòi xanh. Và năm nay cũng là năm đầu tiên mà Quỳnh trồng thử bí ngòi nha, thì Quỳnh cũng thụ phấn cho nó mọi người, lấy hoa cái với hoa đực mình thụ phấn với nhau. Cắt luôn cái trái đầu tiên ở đây nha. Rồi, cắt. Đó, ngon chưa mọi người ơi, đạo quá. Và bây giờ thì Quỳnh sẽ chia sẻ cho mọi người cái cách mà mình tỉa cây cà pháo cũng như cây cà tím nha. Cà pháo thì cà pháo mình có thể mua cây con về trồng, hoặc là mình có thể là gieo hạt nha. Và ở đây thì Quỳnh mua cái loại này, cà pháo trắng. Mình sẽ bắt đầu tỉa chèo nha. Thì cây của Quỳnh á, Quỳnh trồng bữa giờ là hơn 1 tháng rồi, thì nó bắt đầu nó ra rất là nhiều những cái cây con khỏe nằm ở bên trong cái nách lá như thế này. Và cái cây cà pháo này của Quỳnh mua á, nó là cây cà pháo nó ghép giữa là cây cà pháo và cây cà tím nha. Đây là cái cây cà tím. Và mình tỉa chèo như thế nào? Thì mình tỉa chèo là mình sẽ tỉa những cái chèo nằm ở bên trong nách lá, từ cái nách lá thứ 5 đổ xuống. Đây, cho dù nó có bự như thế này thì mình vẫn bỏ nha mọi người, để cho cái cây của mình á, nó sẽ giữ được sức và nó sẽ lâu tàn. Đây mình sẽ tỉa hết luôn. Và cái cây cà tím á, là hôm nay Quỳnh sẽ không có tỉa. Lý do tại sao Quỳnh không tỉa là bởi vì á, là cái cây chính của mình là cái cây cà pháo nó ghép như vậy để cho nó ra được nhiều trái hơn. Khi nào cây cà pháo của mình nó lên mạnh rồi thì khi đó Quỳnh sẽ mới cắt bỏ cái cây cà tím này. Và sau khi Quỳnh tỉa hết những cái chèo ở bên trong những cái nách lá của cây cà pháo, thì ở phía trên đây mọi người nhìn thấy nó có ra được những cái nụ. Thì những cái nụ này là những cái nụ đầu tiên của cái cây. Quỳnh cũng sẽ tỉa bỏ luôn nha. Mình sẽ tỉa bỏ luôn. Mình sẽ để lại một nhánh và một cái ngọn như thế này. Quỳnh đếm cho mọi người xem nha. Đây 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thì 6 là ở trên đây Quỳnh tỉa bỏ luôn cái phần bông, là coi như Quỳnh đã tỉa hết. Và Quỳnh chừa lại một cái thân chính cũng như là cái cây nó ghép vào như thế này. Nếu như mà mọi người không có mua được cái loại cây ghép á, thì mình có thể trồng cái loại cà pháo không cũng được. Nếu mà mua được cái loại này thì nó sẽ ra được nhiều trái hơn nha. Phía bên đây á, thì Quỳnh cũng có là một cây cà tím. Cà tím này thì là cà tím thông dụng, loại bình thường nhất ở Nhật thôi. Thì cây cà tím này Quỳnh cũng sẽ tỉa giống y như cây cà pháo luôn, tại vì nó cùng một loại cà nha mọi người, nó mang họ cà cho nên mình tỉa giống y chang vậy luôn. Mình cũng sẽ bỏ hết những cái chèo hay còn gọi là cây con ở trong nách lá, từ lá thứ 5 hoặc là từ lá thứ 6 đổ xuống. Và cái lý do mà tỉa đó mọi người là bởi vì là cái cây cà pháo này á, cũng như là cái cây cà tím á, nó rất là dễ bị rệp nè, bị phấn trắng, và nó rất là dễ bị những cái con bọ xích nó lên nó cắn lá và nó hút đi dưỡng chất của cây, nó làm cho cây chậm phát triển nha. Và đây là một cái chồi rất là bự luôn, Quỳnh cũng sẽ tỉa bỏ luôn. Và ở đây nữa nó ra một cái hoa, Quỳnh cũng sẽ tỉa bỏ luôn. Và phương pháp này á, mình có thể áp dụng cho tất cả các loại cà tím, cà pháo luôn nha. Cái hoa này là hoa đầu tiên trên cái cây, Quỳnh cũng bỏ luôn để cho cái cây nó dưỡng sức nha. Và đây Quỳnh sẽ đếm lá cho mọi người xem. 2 nè, 4 nè, 5 nè. Ở đây có thêm một cái chồi mình chưa bẻ nè, đó, bẻ hết nha mọi người. Đó. Thì mình sẽ bẻ hết. Đây 2, 4, 5. Đó, là từ cái chồi thứ 6 trở lên. Nếu mà có ra nhánh thì mình sẽ để nha. Đây là một mẹt khoai tây nè, cũng như là đậu Hoài Lan, dâu tây bạch tuyết, bí ngòi và một ít tỏi. Mọi người thấy đã ghê chưa?
Quỳnh thu hoạch xong rồi Quỳnh cảm thấy sướng quá trời quá đất luôn mọi người ơi. Thì Quỳnh cũng cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết cái video của Quỳnh nha. Quỳnh hẹn gặp lại mọi người ở video vào lần sau. Bye bye.